chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với video thứ 2 trong series Đi Mỹ không khó của mình. Trong video này thì mình sẽ cùng mọi người tìm hiểu chi tiết hơn về chương trình Au Pair. Cụ thể đó chính là những ai có thể tham gia chương trình Au Pair, hay nói cách khác là những điều kiện để tham gia Au Pair. Và mình hy vọng rằng sau cái video này thì mọi người sẽ biết được rằng mình có phù hợp với chương trình Au Pair cũng như là có đáp ứng đủ hết các điều kiện của chương trình Au Pair hay không. Từ đó thì mọi người sẽ xác định được cái hướng đi cũng như là mục tiêu của mình trong thời gian tới. And now let's go! Yêu cầu đầu tiên đó chính là mình đề cập đến độ tuổi đầu tiên vì mình nghĩ đây là cái yếu tố quan trọng nhất. Bởi vì dù bạn có đáp ứng đủ hết các yêu cầu khác đi chăng nữa, nhưng mà bạn không ở trong độ tuổi quy định thì chắc chắn rằng bạn sẽ không thể trở thành một Au Pair rồi. Đối với chương trình Au Pair Mỹ, mình nhấn mạnh là Au Pair Mỹ nha, thì độ tuổi tham gia sẽ là 18 đến 26. Au Pair thì dành cho cả nam và nữ. Và xin lưu ý một điều rằng bạn phải đang trong tình trạng chưa kết hôn hoặc là chưa có con nha. Theo ý kiến cá nhân của mình thì độ tuổi thích hợp nhất để đi Au Pair là 18 hoặc là 22. Đó là cái khoảng thời gian mà bạn vừa tốt nghiệp trung học phổ thông hoặc là vừa tốt nghiệp đại học xong. Và đặc biệt là đối với những cái bạn mà đang trong cái thời kỳ gọi là khủng hoảng về tinh thần bế tắc, loay hoay tìm cho mình một cái câu trả lời, đó chính là sau khi học xong cấp 3 thì mình sẽ học cái trường đại học nào, mình sẽ học chuyên ngành gì, hoặc là sau khi ra trường thì mình sẽ làm một cái công việc gì. Thực sự là mình vẫn chưa tìm thấy cái niềm đam mê của mình. Thì mình nghĩ rằng Au Pair chỉ là một cái cơ hội tuyệt vời dành cho bạn để bạn có thể dành một năm gap year, suy nghĩ và nhìn nhận lại bản thân của mình, cũng như là có thể tìm thấy được cái niềm đam mê hay là định hướng cho tương lai. Yêu cầu thứ hai, tất nhiên rồi, bởi vì khi trở thành một Au Pair thì bạn sẽ phải sang nước ngoài và sinh sống với gia đình người bản xứ, nên yêu cầu về ngôn ngữ thứ hai là bắt buộc. Hơn nữa, trước khi mà trở thành một Au Pair chính thức thì mình còn phải trải qua 2 vòng phỏng vấn tiếng Anh với bên trung tâm nữa. Và mình cũng xin trả lời luôn một câu hỏi, đó chính là để trở thành một Au Pair thì có cần phải có bằng cấp và chứng chỉ tiếng Anh hay không? Thì câu trả lời là không nha các bạn. Để trở thành một Au Pair thì bạn không cần phải có bằng cấp chứng chỉ tiếng Anh như là IELTS, TOEIC, TOEFL gì cả, mà trình độ tiếng Anh của bạn ở đây sẽ ở cái mức gọi là cơ bản, giao tiếp thông thường. Miễn sao khi mà bạn giao tiếp với cái gia đình nuôi, host family của bạn á, thì hai bên có thể nghe hiểu nhau đang nói gì, đang muốn gì và đang cần gì. Và mình nói như vậy thì không có nghĩa là các bạn đã hài lòng về cái khả năng tiếng Anh của mình. Bởi vì bạn phải hiểu rằng cái trình độ tiếng Anh của bạn càng tốt bao nhiêu, càng thành thạo bao nhiêu và nhuần nhuyễn bao nhiêu thì cái cuộc sống ở bên nước ngoài của bạn sẽ càng dễ dàng bấy nhiêu. Bạn cứ tưởng tượng mà xem, khi mà mình sang một cái đất nước hoàn toàn xa lạ, ở với những người hoàn toàn xa lạ và họ sử dụng một cái ngôn ngữ hoàn toàn không phải là tiếng Việt, và nếu như mà bạn không hiểu được ấy thì bạn sẽ cảm thấy thực sự rất là khó chịu và rất là lạc lõng. Chính vì vậy mà dù bạn chưa thực sự giỏi tiếng Anh hoặc là bạn đã giỏi tiếng Anh rồi thì hãy vẫn cố gắng trau dồi tiếng Anh mỗi ngày nha. Yêu cầu thứ ba đó chính là yêu cầu này mình không cần nói, chắc mọi người cũng biết rồi, bởi vì như mình đã giải thích ở video đầu tiên thì tính chất công việc của một Au Pair là chăm trẻ. Và kinh nghiệm chăm trẻ ở đây nó cũng rất là đa dạng, bởi vì nó còn phụ thuộc vào độ tuổi nữa. Ví dụ như là kinh nghiệm chăm trẻ infant, sơ sinh, kinh nghiệm chăm trẻ tập đi, toddler, hoặc là kinh nghiệm trong những cái bạn đã lớn hẳn từ 6 đến 7 tuổi trở lên. Và mình nghĩ sẽ là tốt nhất nếu như bạn xác định được một cái độ tuổi của trẻ mà bạn cảm thấy tự tin nhất, đặc biệt là trong cái quá trình tìm host, bởi vì nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều khi bạn đã có một cái tiêu chuẩn, một cái mục tiêu rõ ràng rồi. Ví dụ như là mình đi, cái hồi mà mình tìm host á, thì mình đã đặt ra một cái tiêu chuẩn chọn host, và trong đó là nói không với infant, bởi vì mình không có một cái kinh nghiệm nào với infant và mình cũng không thích infant nữa, nên là mình đã cố gắng chọn những cái gia đình host nào mà có bé ít nhất là phải từ 3 tuổi trở lên và càng lớn càng tốt. Bởi vì mình nghĩ là khi các bé đã lớn rồi thì sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều, bởi vì lúc đó các bé đã tự biết được chăm sóc bản thân rồi và mình cũng sẽ không phải giúp đỡ các bé nhiều nữa. Yêu cầu thứ tư, hãy chắc
chắn rằng bạn có một sức khỏe và thể lực thật là tốt nha. Bởi vì trong cái quá trình mà mình hoàn thiện hồ sơ au pair á, thì bạn sẽ phải làm một cái gọi là check up, kiểm tra toàn bộ về sức khỏe của mình để xem mình có bị những cái bệnh về tim mạch này, hay là những cái bệnh truyền nhiễm như là viêm gan B, HIV, hoặc là những cái bệnh về da hay không. Và nếu như bạn chẳng may mà bị một trong những cái bệnh đó thì mình rất siêu buồn là bạn không thể trở thành một au pair rồi. Sức khỏe nó rất là quan trọng, đặc biệt là cái thời gian đầu khi mà bạn sang đây, bởi vì lúc đó thì mọi thứ nó đều rất là mới mẻ, nó hoàn toàn khác luôn á, từ thời tiết, từ đồ ăn, từ cách sinh hoạt, cộng thêm cái việc jet lag nữa. Nên hãy cố gắng đảm bảo và rèn luyện sức khỏe của bạn mỗi ngày nha. Yêu cầu thứ 5, mình nói luôn, đây không phải là một yêu cầu bắt buộc nha. Có nghĩa là bạn có bằng lái xe ô tô hay bạn không có bằng lái xe ô tô thì bạn vẫn có thể trở thành một au pair. Tuy nhiên, cái này mới là điều quan trọng này. Mình sẽ làm cho bạn một phép so sánh và bạn sẽ tự đưa ra được quyết định cho mình nha. Mình sẽ so sánh giữa một hồ sơ có bằng lái xe ô tô và một hồ sơ không có bằng lái xe ô tô. Thì chắc chắn là cái hồ sơ có bằng lái xe ô tô nó sẽ được ưu tiên đến 90%, thậm chí là hơn. Và cái khả năng mà bạn tìm được gia đình host sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn biết đấy, ở bên đây thì người ta chủ yếu là đi lại, di chuyển bằng ô tô không à. Và nếu như mà bạn chọn những cái gia đình mà có bé đang trong độ tuổi đi học thì cái lái xe ô tô sẽ là một phần công việc của bạn. Vì host có thể sẽ yêu cầu bạn sẽ đưa đón các bé đi học này, hoặc là thỉnh thoảng có thể chở các bé đi đến công viên này, sở thú, khu vui chơi, hoặc là đi bảo tàng chẳng hạn. Nên nếu như bạn có ý định tham gia chương trình au pair hoặc chắc chắn trở thành một au pair thì hãy đăng ký học lái xe càng sớm càng tốt nha. Bởi vì cái quá trình học và thi lái xe ấy, nó cũng mất khoảng một thời gian từ 3 cho đến 5 tháng á. Các bạn cũng có hỏi mình rằng nên đăng ký học lái xe loại nào. Thì hiện tại ở Việt Nam có 2 loại bằng lái xe phổ biến, đó chính là B1 lái xe tự động và B2 là xe côn. Đối với mình thì mình rất là recommend cái loại bằng B1, bởi vì mình thấy nó thật sự rất là dễ dàng cho bạn trong cái quá trình bạn học cũng như là trong cái quá trình thi. Và bên đây thì cái xe tự động, cái xe B1 đó, nó rất là phổ biến nên là bạn không phải lo nha. Còn cái quyết định thì vẫn ở mọi người rồi, mình chỉ góp ý vậy thôi. Yêu cầu thứ 6, yêu cầu này thì chắc là dễ rồi, bởi vì mình không thấy ai hỏi về cái yêu cầu này cả. Lý lịch trong sạch rõ ràng có nghĩa là bạn không phải là một tội phạm, bạn không có bất cứ một cái tiền án tiền sự nào hết. Vậy thôi. Cùng mình xem lại 6 yêu cầu để trở thành một au pair nhé. Mình hy vọng rằng đến đây mọi người đã nắm rõ được những yêu cầu để trở thành một au pair cũng như là đã có được cái quyết định cho riêng mình. Mình cảm ơn mọi người rất nhiều khi đã xem đến cuối video này cũng như đã dành sự quan tâm và ủng hộ cho mình và cho cả chương trình au pair nữa. Hãy comment ở bên dưới những điều mà bạn muốn biết về chương trình au pair, like và share video này nếu bạn thấy nó hay và có ích, và đừng quên subscribe channel của mình để ủng hộ mình cũng như là để cập nhật những tin tức mới nhất nha. Love you guys and see ya!